Hi hi, đúng là trời cao đã có chủ định chúng ta có duyên với nhau rồi, nên dù cô có chạy đằng nào thì cũng không thoát khỏi tay của ta. Diễm phúc cao lương mỹ vị đưa đến tận miệng thế này mà không đánh chén hưởng thụ thì thật là có lỗi với tạo hóa. Hi hi. Lại là nhà ngươi sao? Mục Niệm Từ nghe ngữ khí của Âu Dương Khắc thì không khỏi kinh hãi, cô ta đến lúc chết chắc cũng không thể quên được những trò quái đản của hắn ta. Khà khà, nhân dịp tốt này ta sẽ đùa bỡn một phen tới bến để cho Quách Tĩnh Hoàng Dung thấy mà khiến tâm phiền ý loạn, bọn chúng ắt sẽ không thể chịu nổi mà phá hoại đi công phu, đến khi đó thì chẳng còn chuyện gì là khó với ta nữa rồi. Đúng như dụng ý của Âu Dương Khắc, hai người Quách Tĩnh Hoàng Dung ở bên trong mật thất đang rất lo lắng cho Mục Niệm Từ. Ở bên ngoài Âu Dương Khắc bắt đầu từ từ lột bỏ xiêm y của Mục Niệm Từ ra. Xúc sinh ngươi mau dừng tay lại, Hoàng muội tử, nếu muội đã gấp vậy sao không cùng ra đây chơi chung luôn đi. Âu Dương Khắc trước nay hành động cực kỳ dứt khoát nên Hoàng Dung rất sợ hãi. Quách Tĩnh biết nghĩa muội gặp hiểm nguy nhưng lại vô lực không thể cứu thì nộ khí xông thiên, lửa nộ ngùn ngụt công tâm anh ta khiến chân khí đại loạn, mặt mũi đỏ ngầu. Nói về bọn Hoàn Nhan Hồng Liệt bỏ chạy trối chết vì sợ, bọn chúng chạy mãi đến khi mệt thở không ra hơi thì đã đến tận bìa rừng. Thở dốc một hồi thì Hoàn Nhan Hồng Liệt mới phát hiện không thấy hài tử đâu. Hả, Khang Nhi đâu rồi? Chắc là y hoang mang quá chạy đi hướng khác rồi. Cả bọn đang điểm danh xem ai còn ai mất thì cô Ngốc chả hiểu sao lại xuất hiện ở đây hát hò tưng bừng. Thấy cả đám người thần sắc hoang mang thở dốc, cô Ngốc thích chí cười giống lên. Người cười cái gì chứ? Ô, là ông lão đầu chọc lóc hết tóc. Lương Tử ông vốn đã rất xấu hổ bực bội vì bị Chu Bá Thông nhổ râu bứt tóc, giờ đang hoang mang vì chả biết đang sợ cái gì thì cô Ngốc lại đến nói lời trêu chọc, ông ta tức không thể nhịn được liền tấn công cô Ngốc. Chảo của Lương Tử ông vừa đến thì lạ thay cô Ngốc lại sử ra lãng lý phiên 3 trong Bích Ba Trường Pháp đỡ được, bị một đứa trẻ vô hiệu hóa chảo khiến Lương Tử ông lộ vẻ kinh ngạc. Hả, là ngươi già ngốc? Ô, nó biết võ công sao? Không chỉ Lương Tử ông mà cả Hoàn Nhan Hồng Liệt và đám tứ quỷ cũng đồng loạt hoảng hốt. Tất nhiên Lương Tử ông chả bị gì cả mà chỉ thoáng giật mình. Ngốc này sở học không tinh nhưng có thể là thâm tàng bất lộ. Chẳng ngờ bị thất thủ làm Lương Tử ông càng thêm mất mặt. Ông ta nộ càng thêm nộ, lập tức xuất cước tấn công hạ bàn của cô Ngốc cho bỏ ghét. Cô Ngốc làm sao so bì được với ông ta nên lảo đảo thất thế. Lương Tử ông thấy nhỏ không thương mà còn đấm thêm một quyền vào giữa mặt làm cô Ngốc tóe cả máu mũi. Không đánh nữa, bớ người ta có kẻ giết người. Cô Ngốc bị liên tiếp 2 đòn đau sợ hãi la lối bỏ chạy trối chết. Lương Tử ông lửa giận chưa nguôi triển thân đuổi đánh tiếp. Nhưng quyền vừa vung lên thì ông ta chợt cảm thấy toàn thân phát lạnh. Cảm giác này làm ông ta như thấy mình rơi vào tầm ngắm của tử thần. Kình khí mà người này phát ra khiến đám tứ quái cũng phải giật mình quay đầu lại nhìn. Càng kỳ lạ hơn là người này đến đây từ khi nào mà những người này lại không hề hay biết. Người này đeo mặt nạ vàng, dáng vẻ cổ quái, đôi mắt như cú vỏ. Chỉ với ánh mắt này đã đủ làm đám người Hoàn Nhan Hồng Liệt không dám kinh cử vọng động. Dáng người thanh thoát, quần áo lượt là, người đến này thật không thể ngờ lại chính là Đông Tà Hoàng Dược Sư. Nhưng thật kỳ lạ là tại sao ánh mắt của ông ta lại chất chứa nỗi tuyệt vọng và bi thống vậy cả. Ở cách Nhiêu Gia thôn không xa, trong lúc Lương Tử ông đang bắt nạt trẻ con thì bỗng dừng lại vì khí độ phát ra từ người của Đông Tà. Chả hiểu kiểu gì mà ông ta lại đi lạc tới đây. Nói về chuyện Hoàng Dung được Điêu Tinh dẫn đường ra biển đi tìm Quách Tĩnh, Hoàng Dược Sư sau khi tìm kiếm cô ta không thấy biết cô ta sẽ đuổi theo ra biển nên cũng lập tức lên đường. Dòng thuyền đạp gió nhiều ngày lênh đênh mà không có phát hiện gì đáng kể, ông ta chuyển hướng đi dọc bờ biển, ghé đâu cũng hỏi han thông tin nhưng mọi thứ về Hoàng Dung vẫn mông lung vô định. Ông ta càng lo lắng thì trong lòng càng phát sinh điểm xấu nên u uất khôn nguôi. Hôm nay ngẫu nhiên đi ngang qua đây chợt thấy cô Ngốc sử ra chiêu thế trong Bích Ba Trường Pháp do mình phát minh sáng chế thì không khỏi kỳ lạ. Con bé này mặt có vài phần giống với đệ tử Linh Phong, chẳng có nhẽ đây là Đông Tà Hoàng Dược Sư tinh thông đủ món nên về tướng số nhận dạng há lại nhầm được. Ông ta lập tức ra tay quyết không để bất cứ ai xâm hại đệ tử của bản môn. Thấy Lương Tử ông cậy già ra tay không chút lưu tình, ông ta lại càng thêm nổ. Khí thế lẫm liệt mà ông ta phát tán ra không ngừng đề thăng làm cho đám người Hoàn Nhan Hồng Liệt đến ho cũng không dám ho. Ông ta từ từ bước về phía cô Ngốc, mỗi bước ông ta tiến lên là mỗi lần gió càng mạnh thêm, đám kim binh nội lực sơ sài nên đứng nhìn không vững. Vừa tới gần cô Ngốc, Hoàng Dược Sư liền túm lấy tay đỡ cô ta đứng thẳng người lại. Cô nương, sư phụ của con là ai, y đã đi đâu rồi? Hoàng Dược Sư khi nhìn kỹ thì thấy cô Ngốc càng lúc càng giống Khúc Linh Phong, biết là không thể nhầm, trong lòng chợt có ý thương cảm. Cô bé ngốc, người ta đánh con như vậy sao con không đánh lại? Con không đánh lại lão ta? Ai nói là con đánh không lại chứ? Hắn ta đánh lỗ mũi con một đấm thì con phải đánh trả vào lỗ mũi lão ta 3 đấm mới được. Cô Ngốc nghe Hoàng lão ta nói vậy thì thấy cũng có lý, còn Lương Tử ông đứng cạnh nghe thấy vậy thì không khỏi thất kinh.
Sau khi bị Hoàng Dược Sư xúi giục, Cố Ngốc không còn sợ hãi mà lao tới tung quyền tấn công Lương Tử Ông ngay. Lương Tử Ông thấy thế thì đưa tay ra gạt đỡ, nhưng một tiếng gió rít nhẹ vang lên khiến huyệt khúc chỉ tự dưng đau buốt làm cánh tay tê dại vô lực. Không thể dùng tay đỡ đòn thì đương nhiên Lương Tử Ông lãnh chọn quyền này của Cố Ngốc. Lương Tử Ông bị Cố Ngốc đấm thẳng giữa mặt khiến ông ta tối tăm mặt mày, máu mũi lập tức chảy ra. Đám người Tứ Quái và Hoàn Nhan Hồng Liệt thấy cảnh tượng ấy thì không ai không tỏ ra kinh ngạc, mồm miệng há rộng. Cố Ngốc một chiêu đầu đã đắc thủ thì mừng rỡ ra mặt, tự tin đã có cô ta lập tức xông lên đánh tiếp. Lương Tử Ông thấy vậy liền thổ kình vào chào đón lấy quyền này, lão ta dự là sẽ phế luôn cánh tay của cô ta cho bỏ tức. Chảo của Lương Tử Ông chưa kịp chạm Cố Ngốc thì lại có một tiếng rít vang lên, tay chảo của Lương Tử Ông lại lần nữa phát đau tê buốt ở huyệt tử nho, chiêu thủ bị phá. Lương Tử Ông lại trúng tiếp một đấm thứ hai vào mũi. Liên tục đắc thủ, Cố Ngốc không còn sợ hãi liền đuổi đánh giáo giết Lương Tử Ông. Lương Tử Ông vừa kinh vừa nộ đổi sang tấn công trước. Lần này ông ta tính tấn công hạ bàn Cố Ngốc. Hoàng Dược Sư một lần nữa cách không phát kình búng kình lực về phía Lương Tử Ông, trúng huyệt bạch hải bị điểm làm chân của Lương Tử Ông vô lực khuỵu về phía trước. Bản mặt của ông ta như dơ ra mời mọc nên Cố Ngốc cũng chả khách sao, cứ thế mà đánh. Cái lỗ mũi khốn khổ của Lương Tử Ông chịu liên tiếp 3 đấm thì sụn mũi đã dập nát bấy nhầy, máu mũi chảy dài đau đớn thấu tim. Đau đến phát khóc, Lương Tử Ông choáng váng không thể đứng lên. Cố Ngốc thấy vậy cũng phải động lòng tiến đến an ủi ông ta. Ông ngừng khóc nữa, ông đừng có sợ, ta không đánh ông nữa là được chứ gì. Hoàn Nhan Hồng Liệt và Tứ Quái nhìn thảm cảnh của Lương Tử Ông mà ngây đơ cả người. Bọn họ chả hiểu kiểu gì mà với công phu đầy mình như Lương Tử Ông lại khốn đốn như vậy. Cả đám đang yên ắng thì Bành Liên Hổ đột ngột la toáng lên. Đó là đạn chỉ thần thông. Bành Liên Hổ vốn tính tò mò nên hiểu biết nhiều, quan sát người lạ nãy giờ hắn ta phát giác động tác búng tay của người này, từ đó nhận ra lai lịch của ông ta. Các hạ đây không lẽ nào lại là Hoàng đảo chủ của Đông Hải đảo Hoa đảo sao? Thấy danh tính của mình đã bại lộ, Hoàng Dược Sư từ từ đưa tay lên gỡ mặt nạ ra. Mặt nạ vừa gỡ ra thì ông ta cũng đồng thời rú lên. Đã biết húy danh của Hoàng mỗ ta rồi, con không mau chân cút xéo hết đi. Đồng tả vang danh khắp hang cùng ngõ hẻm. Khi đã biết chắc là ông ta thì ai nấy đều chấn kinh hoang mang bỏ chạy như chuột nhắt. Linh Trí Thượng Nhân chạy được 10 bước thì trong lòng chợt khởi lên ác niệm, tựa như có kế sách gì, ông ta liền dừng lại. Hoàng đảo chủ, tiểu tăng tôi có việc muốn cho ông biết, chẳng biết là ông có muốn nghe không? Hoàng Dược Sư chỉ cười gằn không thèm trả lời. Bọn Hoàn Nhan Hồng Liệt thấy Linh Trí Thượng Nhân dừng lại thì cũng không chạy nữa, đứng lại hóng hớt. Thấy Hoàng Dược Sư không có ý đánh đuổi, Linh Trí Thượng Nhân liền chắp hai tay lên bắt đầu lẩm bẩm niệm một đoạn Phật kinh. Vừa thoáng nghe Hoàng Dược Sư đã đùng đùng lửa nộ. Nhà ngươi niệm vãng sinh chú là có ý gì? Lệnh Ái là một cô nương tốt, đáng tiếc còn tươi trẻ mà lại yểu mệnh vong thân khiến người ta lấy làm tiếc lắm. Tiểu tăng chỉ là tụng kinh mong cho cô nương ấy sớm siêu độ. Nghe Linh Trí Thượng Nhân nói vậy, Hoàng Dược Sư giật bắn cả người. To be continued.